Tiêu Thần, ngươi còn dám đến An gia ta? Tại sao ta không thể đến? Còn hỏi tại sao? Ngươi làm gì tự mình rõ ràng? Vậy ta thật sự không rõ ràng. Tiêu Thần, ngươi cái tên, ngươi gây ra đại họa rồi. Ngươi có biết không? Ngươi nói đi. Triệu Phi Dương là ai sát hại? Là ta. Thì sao? Ngươi, tên sát nhân này, ngươi thật to gan lớn mật. Ngươi sát hại Triệu Phi Dương, triệt để đắc tội Triệu gia. An gia chúng ta làm sao xoay chuyển tình thế? Ngươi muốn An gia ta diệt môn sao? Lão Thái Quân, ta làm sao có thể để An gia diệt môn chứ? Cho dù vì Diệu Y, ta cũng không thể ngồi yên không quản. Nói hay lắm. Vậy ngươi nói làm sao bây giờ? Hiện tại Tiêu gia chèn ép An gia, thành lập thương nghiệp liên minh Vân Thành, bài trừ An gia chúng ta ra ngoài. An gia chúng ta sắp tiêu rồi. Lão Thái Quân, người cứ yên tâm, chuyện này ta sẽ giải quyết. Khẩu khí thật lớn. Ngươi giải quyết? Giải quyết không được, ta không tha cho ngươi. Tiêu Thần, ngươi được không? Hắn tự gây họa, không được cũng phải được. Long Long, Tiêu Thần hắn muốn trực tiếp đối phó thương nghiệp liên minh Vân Thành, đó chính là thế lực của Tiêu gia. Hắn đơn thương độc mã đánh không lại đâu. Chúng ta phải đi giúp hắn. Khinh Mi, gần đây ngươi hồn vía lên mây, chẳng lẽ thật sự thích tên tiểu tử này rồi sao? Đi mà. Thôi được rồi, người này cứng miệng. Sa cơ lỡ vận thế này cũng có vài phần nguyên nhân của ta. Đi thôi. Hôm nay mọi người đều đã đến đông đủ, vậy chúng ta hãy thương nghị một chút, xem làm thế nào để xử lý An gia này. Trực tiếp khiến An gia phá sản là được rồi. Đúng, phá sản. An gia đắc tội Tiêu gia. Tiêu Thần, tiểu tử thối tha kia, còn sát hại con trai ta, đáng lẽ phải cho bọn họ trả giá. Phi Dương, con qua đời thật thảm. Phim được dịch không biết điều, và lồng tiếng tại phim châu Á. ta thấy An gia này nên diệt. Diệt An gia. Khẩu khí thật lớn. Tiêu Thần, chỉ bằng các ngươi còn muốn diệt An gia là sao? Ngươi sát hại con trai ta, còn dám vênh váo. Đợi ta diệt An gia, kẻ tiếp theo chính là ngươi. Chỉ sợ ngươi không có cái mạng đó. Nói khoác không biết ngượng. Ngươi là tên tiểu tử thối tha từ đâu đến? Tiểu tử, ta nói cho ngươi biết, hôm nay chúng ta không phải chèn ép, mà là muốn An gia diệt môn. Tiêu Thần ca ca, chúng ta đang cầu cạnh người khác, nói chuyện đừng có sắc sực như vậy. Diệu Y, không sao, tin tôi. Chư vị, An gia chúng tôi ở Vân Thành bao nhiêu năm tận tụy, lập được bao công lao, đối với chư vị ở đây đều có đóng góp. Các người lại đối xử với An gia như vậy sao? An tiểu thư, tôi biết An gia những năm nay quả thực đã làm không ít chuyện, nhưng thời thế đã khác rồi. Bây giờ An gia không được nữa rồi. Đừng trách chúng tôi dậu đổ bìm leo. Chẳng lẽ muốn tất cả chúng tôi đều cùng An gia uống gió Tây Bắc sao? Ngươi thật là một lũ vong ân bội nghĩa, đồ trơ trẽn. Người trẻ, ngươi nói cái này có tác dụng gì? Bây giờ là thời đại nào rồi? Vong ân bội nghĩa thì đã sao? Thời đại bây giờ là phải hướng về tiền. Hướng về tiền thôi. An Diệu Y đắc tội với Tiêu gia, công lao nhiều đến đâu cũng vô dụng. Hôm nay An gia nhất định diệt vong. Khẩu khí thật lớn. Kim Long Vương, Tiêu tiên sinh, mời ngồi. Kim Long Vương, ngươi chính là Kim Long Vương, kẻ phá gia diệt môn, vứt xác hoang dã. Ngươi cũng có chút nhãn lực. Không biết Kim Long Vương hôm nay đến đây có chuyện gì? Trương Long Hổ, hội trưởng thương hội Long Hồ, chắc hẳn không phải là vì An gia và tên tiểu tử này mà đến đây chứ. Hôm nay ta đến
chỉ có một việc, chính là muốn sự quyết hội trưởng thương hội. Cái gì? Kim Long Vương, ngươi không phải đang nói đùa chứ? Kim Lão Bát, giữa ban ngày ban mặt không được nói đùa như vậy. Lão tử chưa bao giờ nói đùa. Hoặc là thương hội giải tán, hoặc là hội trưởng mất mạng. Kim Long Vương, ngươi tuy là đế vương ngầm lớn nhất Vân Thành, nhưng ngươi cũng không thể làm như vậy. Hắn dám sao? Trong mắt Tiêu gia, biết điều thì ngươi là Long Vương, không biết điều, ngươi chỉ là con cá bống có thể xử lý. Thật sao? Ông chủ Lý, ngươi trốn thuế 10 tỷ. Ông chủ Trương, ngươi trong quá trình thi công đã gian dối, dẫn đến vấn đề an toàn nghiêm trọng, sau đó dùng tiền mua chuộc quan chức. Ông chủ Triệu, ngươi càng quá đáng hơn, lại dám dùng loại phụ gia thực phẩm rẻ tiền có độc. Các ngươi nói xem, những thứ này nếu ta tung ra ngoài, các ngươi có sống được không? Kim Long Vương, ngươi lấy đâu ra những tư liệu này? Vu khống, hoàn toàn là vu khống. Ta và ty trưởng quan hệ tốt như vậy. Lý Lão Bát, ngươi xong đời rồi. Ta quen biết Giang Nam Thập Tam Thái Bảo. Kim Lão Bát, nếu ngươi dám tiết lộ ra ngoài thì sẽ không được toàn thây. Ta xem thử là ai dám làm càn như vậy. Ngọc tướng quân, Ngọc tướng quân, Ngọc tướng quân đại giá Quang Lâm, có lỗi tiếp đón. Tổng đốc, ta thì không sao, nhưng ta nghe nói môi trường kinh doanh ở Vân Thành rất tệ, không phải là nơi để kinh doanh. Sao lại như vậy được? Có phải có ai đó chọc giận Ngọc tướng quân không? Cũng không có. Ngọc Kiều Long ta chưa bao giờ ghi thù riêng, nhưng mà sao ta lại nghe nói có kẻ muốn ân đền oán trả, thậm chí còn muốn người ta không được toàn thây. Ai? Là ai dám trước mặt Ngọc tướng quân nói lời tàn nhẫn như vậy? Chính là những người này. An gia rõ ràng có công lớn đối với sự phát triển của Vân Thành. Những người này lại dựa vào quyền thế mà hoành hành bá đạo, có ý đồ tiêu diệt An gia. Lại có chuyện như vậy sao? Hay cho ngươi, Trương hội trưởng vong ân bội nghĩa. Ta xem thương hội Vân Thành của ngươi không cần nữa rồi. Từ hôm nay, hội trưởng thương hội Vân Thành bị cách chức, thương hội giải tán. Không chỉ có vậy, những người này từng người một cấu kết với nhau, ở Vân Thành làm sằng làm bậy. Bằng chứng đều ở đây. Ngọc tướng quân, hay cho ngươi, thương hội Liên minh Vân Thành làm sằng làm bậy như chuột đồng. Người đâu? Bắt hết những người này lại, đem xuống. Ngọc tướng quân, ngươi xem xử lý như vậy đã hài lòng chưa? Cũng tạm được. Ngươi hài lòng là tốt rồi. Hài lòng là tốt rồi. Tiêu tiên sinh, ta xin cáo lui trước. Ngọc tướng quân, nghe nói ngươi đến, ta liền lập tức đến đây. Lần trước nhờ ngươi giúp đỡ, lần này lại phải nhờ ngươi ra tay. Thật sự trong lòng hổ thẹn. Phải, đại ân của tướng quân An gia chúng tôi muôn đời không quên. Ta cũng chỉ là nể mặt của người nào đó, thêm vào đó thấy không vừa mắt với hành động của những người này thôi. Dạ, Tiêu thần, ta khuyên ngươi sau này nên bớt lại đi. Lần này nếu không phải khinh mi cầu xin ta thậm chí cũng không đến. Ta có thể giúp ngươi một lần, không thể giúp ngươi 10 lần 100 lần. Sau này ngươi chưa chắc đã có vận may như vậy. Ta cần ngươi cứu sao? Thật là nực cười. Ngươi, Tiêu thần, Tiêu thần, ngươi còn giả vờ nữa. Tiêu thần, đồ vong ân bội nghĩa này. Ngọc tướng quân đã cứu ngươi, ngươi không biết ơn, lại còn ở đây nói nhăng nói cuội.
thì đó. Nếu không phải Ngọc tướng quân, ngươi đã sớm bị người ta ném xuống sông cho cả ăn rồi. Bà nội An Saka. Tiêu Thần hắn chỉ là miệng hơi độc ác thôi, người vẫn rất tốt. Con nhỏ nhà ngươi chỉ giỏi banh vực hắn. An tiểu thư, ta thấy An gia các ngươi cũng chẳng ưa gì Tiêu Thần. Ta có một ý tưởng táo bạo. Ý tưởng gì? Hay là ngươi nhường Tiêu Thần lại cho ta? Hồ đồ. Khinh Mi, ngươi có biết ngươi đang nói gì không? Ta nghiêm túc đấy. Ngươi muốn ta nhường Tiêu Thần ca cho ngươi? Mộc tiểu thư, sao ngươi lại nói vậy? Tiêu Thần này chẳng qua chỉ là tên phế vật mới ra tù. Cô chớ để hắn lừa gạt. Đúng, Mộc tiểu thư, hình như cô có hiểu lầm gì rồi. Tiêu Thần hắn đã không còn là đại thiếu gia Tiêu gia năm xưa nữa rồi. Hắn bây giờ chỉ là một tên tù khổ sai. Ta mặc kệ hắn là Tiêu gia đại thiếu gì, dù sao ta cũng rất thích hắn. An gia các ngươi không cần, ta cần. Chuyện này, Tiêu Thần, Mộc gia ta tồn tại ngàn năm, lão gia chủ càng là khai quốc công thần, thế lực trải rộng khắp thiên hạ. Kết thông gia với Mộc gia ta chẳng phải tốt hơn một An gia nhỏ bé sao? Khinh Mi, ngươi ăn nói cẩn thận một chút. Lời này mà lọt vào tai Tiêu Nghị, không biết sẽ xảy ra chuyện gì. Ta cứ nói vậy đấy. Xin lỗi, Mộc tiểu thư. Cô rất tốt, nhưng tôi chỉ thích Diệu Y. Tiêu Thần ca ca, anh thật sự không suy nghĩ lại sao? Không cần, ta sẽ không bỏ cuộc. Trúc Long Chí Tôn phía đông phủ tang. Sát nhân vương cuối cùng ở Việt Quốc. Chắc hẳn các ngươi chính là tứ đại Chí Tôn. Cùng Kỳ, lão bất tử, cút mau. Chúng ta đến để xử thần vương, thừa dịp hắn bệnh lấy mạng hắn. Nói nhảm với hắn làm gì? Lên. Luyện ngục sụp đổ chính là hôm nay. Mau đi đánh thức thần vương. Thần vương đại nhân, tứ đại Chí Tôn đến xâm phạm, sắp sửa đánh thủng luyện ngục rồi. Thần vương đại nhân, đại nhân, người tỉnh lại đi. Phim được dịch thuyết minh và lồng tiếng phim châu Á. Mời thần vương cái dám gì? Hôm nay chính là đến để thí thân sự thần vương. Thí thân sự thần vương, khẩu khí thật lớn. Thần vương Tiêu Thần, lão đại, ngươi phải làm chủ cho chúng ta. Bốn tên nhãi danh này không phân biệt phải trái, tự tiện xông vào luyện ngục. Chúng còn lớn tiếng tuyên bố, nói muốn xử người. Phế vật, mấy con sâu bọ cũng không xử lý được, nuôi các ngươi để làm gì? Tiêu Thần, ngươi khẩu khí thật lớn, còn tưởng ngươi là cái tên sự sạch trăm vạn đại quân thần vương cơ đấy. Ở Cửu U chi địa 3 năm, dù là thần vương cũng thành phế vật rồi. Bây giờ e rằng ngay cả chiến mâu cũng không cầm nổi nữa rồi. Ta xem ai dám động đến thần vương. Thiên Phượng, Ngũ Tinh chiến tướng, tham kiến thần vương. Thuộc hạ đến muộn, xin người giáng tội. Đứng dậy đi. Thần vương, người vừa ra khỏi ngục, thân thể hư nhược, để Thiên Phượng xử địch thay người. Không cần. Vừa hay giãn gân cốt một chút, khoác lác không biết ngượng. Thao thiết thôn thiên. Thời gian tính chỉ. Ta không cam lòng. Trúc Long, cùng kịp. Phúc xà. Hỗn độn thần quyền.
Cung Hỷ Thần Tôn, luyện hóa sát khí, tái trúc đỉnh phong, vĩnh siêu thần cảnh. Cung Hỷ Thần Tôn. Thiên Phượng, việc về Hạ Quốc chuẩn bị thế nào rồi? Đã chuẩn bị chuyên cơ cho thần vương 3 năm rồi. Diệu Y, là ta có lỗi với nàng. Còn có Tiêu Nghị, đệ đệ tốt của ta, huynh đệ tương tàn, đoạt chí tôn cốt của ta. Món nợ này chúng ta từ từ tính. Thần vương. Thần vương, được biết người trở về Hạ Quốc. Hạ Quốc Long Đế đặc biệt vì người dự yến tiệc thần vương. 1 tuần sau sẽ đón gió tẩy trần cho ngài. Hắn cũng coi như là biết điều. Ngoài ra nói, tôi có một thuộc hạ ở Vân Thành, chính là gia chủ của đệ nhất thế gia Vân Thành. Nghe tin ngài hồi quốc, hắn chuẩn bị dâng lên tộc giới, chuẩn bị đến dự yến tiệc trăm tuổi của ngài. Tộc giới này có thể hiệu triệu toàn tộc, nhận giới chứ không nhận người. Một tiếng hiệu lệnh có thể điều động toàn bộ tài nguyên của gia tộc hắn, đệ nhất thế gia. Hắn tính là cái thá gì? Kính thưa thần vương. Ngoài ra cả nhà An Diệu Y tiểu thư cũng sẽ tham gia. Vậy ta miễn cưỡng có thể đi xem thử, góp vui một chút. Vâng, chúng tôi lập tức hộ vệ thần vương đến Triệu gia. Không cần, ta đi tiện thể ngắm cảnh. Đây chẳng phải Tiêu đại thiếu gia Tiêu thần sao? An Sa, ngươi nói năng âm dương quái khí như vậy là ý gì? Là ý gì sao? Tiểu tử, ta thật không phục ngươi. Không biết ngươi gặp phải vận may gì, không chỉ được Ngọc tướng quân giúp đỡ, còn cả đại tiểu thư Mộc gia nữa. Cũng không biết bị ngươi rót canh mê hồn gì, tự nhiên lại tranh giành nam nhân với Diệu Y. Ngươi thật giỏi. Ngươi, ta cũng chẳng muốn nói ngươi ba hoa trích chòe, cuối cùng vẫn phải Ngọc tướng quân đến cứu ngươi. Chuyện của ngươi và Diệu Y ta không đồng ý. Lão thái quân, bà nội, cháu muốn đi tham gia họp lớp. Muốn Tiêu thần đi cùng cháu, sẽ không ở cùng bà nội nữa. Cháu. Alo phụ thân. Nghị nhi, chuyện thần vương yến thế nào rồi? Còn nha đầu Khinh Mi nữa. Ý kiến thần vương chỉ cần chờ đợi là được. Còn về Mộc Khinh Mi, Mộc Khinh Mi và tên phế vật Tiêu thần kia liếc mắt đưa tình, hôm nay còn công khai cầu hôn Tiêu thần. Phế vật. Phụ thân thứ tội. Mộc Khinh Mi này cũng thật hồ đồ. Nếu đã như vậy, vậy con cứ trực tiếp gạo nấu thành cơm với cô ta. Còn về Mộc gia, có cha chống lưng. Dạ. Kim Long Vương chỉ là con cá trạch mà thôi. Tiêu thần, ngươi tưởng rằng tìm một tên côn đồ nhỏ làm chỗ dựa là sẽ không sao hả? Ta sẽ đem chỗ dựa của ngươi từng cái một loại bỏ, để ngươi ra đi trong tuyệt vọng và thống khổ. Đây chẳng phải bạn của An Diệu Y của chúng ta, An tiểu thư sao? Trương thiếu Hoàng Yến, lâu rồi không gặp. Ta nói An gia này, tình trạng có phải không được tốt lắm không? Sao lại đi taxi đến đây? Hơi khó khăn một chút. Chúng ta đến bằng cách nào? Liên quan gì đến các ngươi? Vị này là... Đây là bạn trai của ta. Diệu Y, không phải ta nói ngươi tìm được loại đàn ông nào thế này, đến cái xe cũng không mua nổi. Đâu có giống Trương thiếu nhà ta, vừa mới tậu cho tôi chiếc Mercedes to đùng. Ta thích là con người của anh ấy. Có xe hay không không quan trọng. Thôi, chúng ta vào trong đi. Cạn ly. Diệu Y, nghe nói ở đây món ăn ngon lắm, em ăn nhiều một chút. Đồ nhà quê, món này tất nhiên là ngon rồi. Khách sạn này là thuộc thương hội Long Hồ, khách sạn 7 sao duy nhất ở Vân Thành. Chỉ riêng cái phòng này thôi cũng đã 100.000 tệ rồi. Còn về món ăn thì lại càng đắt đỏ hơn. Một bữa ăn như thế này, sợ là ngươi bán nhà cũng không trả nổi đâu nhỉ. Anh ta có nhà hay không còn chưa biết được. Đúng vậy,
Thương hội Long Hồ thảo nào? Đó là sản nghiệp của Kim Long Vương. Yên tâm đi, bữa ăn hôm nay tôi mời. Diệu Y, năm đó tôi theo đuổi em mãi, em cũng không đồng ý. Bây giờ sao lại để ý đến một tên phế vật như vậy? Họp lớp mà cũng phải đi taxi đến đây. Tiếc là bây giờ hối hận cũng đã muộn rồi. Thật ra thì phải cảm ơn Diệu Y đấy. Nếu không phải Diệu Y mắt mù, Hoàng Yến làm sao câu được Trương Thiếu con rùa vàng này chứ? Chính xác. Diệu Y, nói thật nhé, chỉ cần em đá tên này đi, chúng ta cũng không phải là không có khả năng đâu. Trương Thiếu, Diệu Y, mấy người bạn học của em cũng thật kỳ quặc. Nói chuyện kiểu gì vậy? Mấy món này đắt không? Tôi gọi món, chưa bao giờ nhìn giá cả. Tôi nói cậu cũng khá giỏi diễn đấy. Đúng đó, dựa vào cậu, sợ là đến một cái lá cải trắng cũng không mua nổi đâu. Đây là sản nghiệp của Long Vương. Long Vương cũng chỉ là con cá bống nhỏ thôi. Đừng nói là bàn ăn này, cho dù là khách sạn này, hắn ta cũng phải cung kính tặng vào tay tôi. Đồ ngốc, sẽ không liên lụy đến chúng ta chứ? Tên khốn nạn, cậu muốn xuống mộ phải không? Kim Long Vương chính là hoàng đế ngầm của Vân Thành, ăn miếng trả miếng. Cậu dám nói hắn ta như vậy? Cậu có biết xuống mồ là như thế nào không? Trương Thiếu, hay là chúng ta báo cáo với quản lý đi. Chúng ta không gánh nổi chuyện lớn như vậy. Ăn miếng trả miếng, tôi e là Kim lão bát đứng trước mặt tôi, rằng cũng không dám nghe ra. Cậu dám gọi thẳng tên Kim Long Vương, đây là đại bất kính. Người đâu? Có chuyện gì? Quản lý, chính là tên ngứa đòn này. Hắn dám sỉ nhục Kim Long Vương. Cậu mới là tên ngứa đòn. Tiêu tiên sinh là khách quý nhất của Thương hội Long Hồ chúng tôi. Anh nhầm rồi phải không? Hắn ta khách quý, đồ có mắt như mù. Hắn sỉ nhục Long Vương. Tiêu tiên sinh là khách quý của chúng tôi, cũng đến lượt ngươi ly gián sao? Quản lý oan uổng quá. Cút đi, tất cả cút hết cho ta. Xin lỗi Tiêu tiên sinh, đã để ngài sợ hãi. Không sao, chúng ta tiếp tục. Trường Long Hổ, hội trưởng Thương hội Long Hồ. Kẻ nào dám xông vào Long Hồ Thương hội của ta? Người mà ngươi không thể đắc tội. Ngươi giang hồ hiểm ác, hòa khí sinh tài. Người đến là khách, còn có phải là khách không mời mà đến không thì chưa chắc. Tiểu tử, ngươi nói xem, không đến mức đó đâu. Trương lão đại, tôi đến là để làm việc chính sự. Việc chính sự sao? Nói thử xem. Tôi đến là để đòi nợ. Đòi nợ? Tiểu tử, ngươi chán sống rồi sao? Ở Vân Thành, từ trước đến nay đều là chúng ta thu tiền thuê, chẳng có ai dám đòi nợ Long Hồ Thương hội của ta. Vậy ta nói cho ngươi biết, bây giờ có rồi. Khoản nợ của An gia toàn bộ phải trả hết cho ta, một đồng cũng không được thiếu. Tiểu tử, trẻ người non dạ dễ bị thiệt thòi lắm, càng dễ mất mạng. Thái độ của ngươi như vậy, nợ của An gia không dễ giải quyết đâu. Bớt nói nhảm, khó làm cũng phải làm cho ta. Đậu xanh, thật là hỗn xược. Xử hắn. Dạ đại ca, xử hắn đi. Dừng tay. Con nhỏ này chui ở đâu ra đây? Còn khá non tơ, không biết tư vị trên giường thế nào nhỉ? Nhất định là rất mọng nước. Các ngươi chán sống hả? Tiểu tử, còn vanh mặt à? Ngươi cũng nên xem xét tình hình đi. Kẻ chán sống là ngươi, chỉ bằng các ngươi. Tiêu thần, Trương hội trưởng, Tiêu thần hắn ăn nói hàm hồ, ngài đại nhân đại lượng bỏ qua cho. Tha thứ cho hắn đi. Tha thứ. Muộn rồi. Vẻ vanh vào lúc nãy đâu rồi? Không hiểu quy tắc giang hồ. Hôm nay không cắt lưỡi ngươi và để lại một tay thì ngươi đừng hòng ra khỏi cửa này. Trương hội trưởng, quy tắc giang hồ ở Hạ Quốc, lời của ta chính là quy tắc. Tiêu thần, ngươi cậu khí thật lớn.
Người đâu? Xử hắn. Diệu Y, nàng đi trước đi. Ở đây rất nguy hiểm, tự mình cẩn thận. Ta đi tìm người giúp đỡ. Ra tay đi. Lồng tiếng tại phim châu Á. Làm sao bây giờ? Ai vậy? Giờ này còn gọi điện cho ta. An Diệu Y. Alo. Alo. Triệu thiếu. Tôi là An Diệu Y. Tiêu Thần hiện đang bị Trương Long Hổ bắt giữ, còn có nguy hiểm đến tính mạng. Ngài có thể đến cứu hắn không? Trương Long Hổ đó chính là thuộc hạ của Bát gia. Chuyện này khó làm. Chỉ cần ngài đồng ý cứu hắn, tôi cái gì cũng nguyện ý làm. Cái gì cũng nguyện ý làm. Được thôi. Triệu thiếu. Làm sao vậy? Nhận điện thoại của đệ nhất mỹ nhân Vân Thành, liền hồn bay phách lạc, không quan tâm đến em nữa. Sao có thể? Lại đây nào bảo bối của anh. An Diệu Y, con nhỏ đó muốn ta đi cứu Tiêu Thần. Trương Long Hổ đó chính là tay sai của Bát gia. Ai muốn đi thì đi, ta chắc chắn không đi. Chúng ta tiếp tục. Thật không ngờ Tiêu Thần lại nhu nhược như vậy. Trước mặt ta và Thắng Nam, hắn ta lại tỏ ra rất cứng rắn. Không ngờ tự mình gây ra họa không gánh nổi không nói, còn phải để người phụ nữ của mình đích thân đi cứu. Đàn ông mà đến mức này, hết thuốc chữa rồi. Vậy phải làm sao? Chúng ta không thể khoanh tay đứng nhìn mà không làm gì cả. Thôi được rồi, An Diệu Y gặp chuyện này cũng là do tôi mà ra. Tôi sẽ đánh tiếng với Triệu Phi Dương. Cảnh giới tông sư. Thằng nhãi, ta thừa nhận ta đã xem thường ngươi, nhưng hôm nay cũng để ngươi được mở mang thế nào là uy phong của đại tông sư. Không thể nào có thể bình an vô sự tiếp được hổ khiếu long quyền của ta. Ít nhất cũng phải là siêu cấp đại tông sư. Đại tông sư có mắt như mù. Phá cho ta. Trường lão bản, suy nghĩ kỹ chưa? Là trả tiền hay là lấy mạng để trừ nợ? Thằng nhãi, đừng có láo. Đại ca của ta chính là Vân Thành đế vương Bát gia. Người rất giỏi đánh đấm phải không? Người đánh được mấy người? Thằng nhãi, người xong đời rồi. Đại ca, mau đến đây, có người đến phá đám. Đại ca, có người đến phá đám, mau đến đây. Kim lão bát, nếu ngươi không phục, ta sẽ cho ngươi cơ hội. Ta muốn xem thử là vị huynh đệ nào trên giang hồ, ngay cả Bát gia ta cũng không coi ra gì. Ta muốn xem thử tên Kim lão bát này có dám phản chủ hay không. Ngươi cứ đợi đại ca của ta đến, ngươi sẽ xong đời. Ai cũng không cứu được ngươi. Ai vậy? Cả Bát gia ta cũng không coi ra gì. Là ta. Thần Vương, đại ca,
Sao huynh lại quỳ xuống cho hắn? Hắn chính là thằng nhãi vừa mắng huynh đó. Hỗn xược. Đại ca, ngươi, ngay cả thần vương mà ngươi cũng dám chọc. Không phải, hắn chỉ là cái tên nhu nhược dựa hơi đàn bà thôi. Im miệng. Hắn, sao hắn lại là thần vương được? Qua đây, quỳ xuống, đại ca. Quỳ xuống, đại ca. Là thuộc hạ quản giáo không nghiêm, xin thần vương trách phạt. Trường lão đại, ngươi không phải nói muốn cắt lưỡi của ta và một bàn tay sao? Không dám, tiểu nhân không dám. Kim lão bát, nói đi, chuyện này phải làm sao đây? Bẩm báo thần vương, ta sẽ đem tên Trương Long Hổ này tam đao lục động, xác chìm xuống Ô Giang Bắc. Còn gì nữa? Còn nữa, Long Hổ Thương hội tất cả số nợ nần với An gia đều dâng lên toàn bộ. Ngoài ra còn dâng thêm 10 triệu tiền mặt, coi như bồi thường cho An gia. Không cần, nợ bao nhiêu thì trả bấy nhiêu. Nếu Long Hổ Thương hội các ngươi còn làm chuyện gian ác gì nữa, ngươi hiểu chứ? Đợi ta trở về, ta nhất định nghiêm quản thuộc hạ. Bát gia, nghe nói Long Hổ Thương hội của ngươi đang làm khó An gia, cho ta chút thể diện. Chuyện này cho qua được không? Không giấu Ngọc tướng quân, Long Hổ Thương hội chúng tôi nợ An gia đã trả hết, và ta đã nghiêm trị thủ hạ. Xã hội hài hòa thì phải tuân thủ pháp luật chứ. Vậy thì tốt. Tên họ Tiêu kia, nữ nhân của ngươi còn ở dưới đó. Chúng ta đã giúp ngươi, ngươi một câu cảm ơn cũng không nói. Giúp ta? Nói đùa gì vậy? Thật là không lễ phép. Lão bà, lão công của nàng lợi hại chứ? Chuyện này đã giải quyết rồi. Nói gì vậy? Chưa kết hôn mà. Cũng sắp rồi. Ngươi nói xem, ta giải quyết cho ngươi một rắc rối lớn như vậy, ngươi có phải nên thưởng cho ta không? Chỉ cần Triệu thiếu gia đồng ý, ta cái gì cũng nguyện ý làm. Cái gì cũng nguyện ý làm sao? Được. Tiêu thần, bây giờ mọi chuyện đã kết thúc. Chúng ta về sau hãy sống tốt nhé. Sống tốt. Diệu Y, ta nhất định cho nàng một đời phồn hoa, nhất định sẽ cho nàng một hôn lễ long trọng nhất. Tiêu thần, ngươi thật sự một chút cũng không thay đổi. Diệu Y, Tiêu thần, ngươi bây giờ muốn mạnh miệng nói chuyện này là do ngươi giải quyết sao? Không phải ta đi giải quyết. Vậy còn ai giải quyết? Ta nói cho ngươi biết, chuyện này là ta đi cầu Triệu thiếu gia giúp chúng ta giải quyết. Triệu Phi Dương, người này ba hoa trích chòe. Diệu Y, người này không đáng tin đâu. Tiêu thần, người đang nói chính mình đấy à? Diệu Y, Triệu Phi Dương tên phế vật này, đừng nói trước mặt Kim Long Vương, cho dù trước mặt Trương Long Hổ, hắn cũng chẳng dám hó hé. Sao có thể là hắn giải quyết được? Thật nực cười. Tiêu thần, Triệu thiếu gia mạo hiểm giúp chúng ta, người lại bôi nhọ hắn như vậy. Tiêu thần, ta đã hứa với hắn, thuyết minh và lồng tiếng tại chỉ cần hắn nguyện ý cứu ngươi, ta cái gì cũng nguyện ý làm. Ta bây giờ phải đi thực hiện lời hứa rồi. Nếu ngươi không chê, chúng ta về sau hãy sống tốt. Nếu ngươi để tâm thì đi đi, ta cũng không trách ngươi. Triệu Phi Dương dám mơ tưởng nữ nhân của ta, hắn tiêu chắc rồi. Tiêu thần, ngươi muốn làm gì? Hắn là ân nhân cứu mạng của ngươi, ngươi bây giờ đối xử với hắn như vậy sao? Ân nhân cứu mạng, hắn cũng xứng sao? Ta nói rõ cho ngươi biết, chuyện này là ta giải quyết. Ngươi không tin phải không? Ta liền gọi điện cho Kim Long Vương, bảo hắn lại đây.
Kim lão bát, ngươi lập tức lăn lại đây cho ta. Tiêu Thần, ngươi hiện tại còn giả vờ trước mặt ta, hay là vì muốn giữ lại chút tự tôn đáng thương của ngươi? Diệu Y, ngay cả nàng cũng không tin ta sao? Tin ngươi? Lấy gì tin ngươi? Dựa vào ngươi ba hoa trích chòe sao? Dựa vào ngươi to tiếng với hoàng đế ngầm, một cú điện thoại liền bảo hắn lăn lại đây. Cho dù là diễn kịch thì cũng là người mời mọc. Ta không có gì để nói với ngươi. Xuất sắc, thật xuất sắc, thật xuất sắc. Nếu ta nói, Tiêu Thần, ngươi chính là tên vô dụng, Ngọc Kiều Long, ý cô là gì? Ý ta là gì sao? Ý của ta là một người đàn ông, ngay cả nữ nhân của mình cũng không bảo vệ được. Thật là đồ vô dụng. Ta khuyên ngươi, hiện tại đừng chọc giận ta. Tiêu Thần, Long Long nói chuyện tuy khó nghe, nhưng nàng nói cũng là sự thật. Đàn ông phải ngẩng cao đầu. Thế nhưng ngươi thì sao? Toàn ba hoa khoác lác, gặp chuyện chỉ biết để nữ nhân của mình hy sinh nhan sắc. Ngươi còn coi là đàn ông sao? Ta đã nói, Kim Long Vương là ta tìm đến để giải quyết chuyện này. Tên này thật cứng miệng, e rằng mất rồi hỏa táng. Toàn thân trên dưới chỉ còn mỗi cái miệng vẫn còn nguyên vẹn. Nữ nhân của mình sắp phải lên giường với người khác rồi, ngươi còn ở đây mạnh miệng, đúng là đồ đội nón xanh. Tiêu Thần vẫn còn ba hoa, ngươi như vậy có xứng với nàng không? Nàng vì ngươi sắp bị Triệu Phi Dương làm nhục rồi, ngươi lại trơ mắt nhìn sao? Long Long nói không sai, ngươi chính là tên vô dụng. Nếu không phải Long Long thấy ngươi đáng thương, ngươi và nữ nhân của ngươi còn không biết bị làm nhục thế nào nữa. Khinh Mi, nói chuyện với tên phế vật, ngay cả người của mình cũng không bảo vệ được này, thêm một câu cũng là lãng phí thời gian. Đi thôi. Sát khí thật nặng. Nào. Cạn ly trước tỏ lòng kính trọng. Diệu Y à, đối với anh vẫn bài xích như vậy. Diệu Y à, sao em không uống rượu vậy? Em có phải là muốn cùng anh uống rượu ra bôi không? Triệu đại thiếu gia, miệng anh tốt nhất là giữ cho sạch sẽ. Sạch sẽ chính là không biết Diệu Y muội muội cái miệng này có sạch sẽ hay không. Lão tự kiểm tra cho em một chút. Tránh ra. Em lại đây. Đậu xanh, cô không biết điều phải không? An Diệu Y, cô có muốn cứu An gia không? Hay là cô muốn An gia phá sản? Thần Vương vừa nhận được tin tức Triệu Phi Dương đang ép An tiểu thư uống rượu. Cái gì? Chuẩn bị xe 5 phút, ta lập tức muốn gặp Diệu Y. An Diệu Y, rượu này hoặc là hôm nay cô uống, hoặc là An gia phá sản. Đừng có làm bộ làm tịch với ông đây. Cô làm bộ làm tịch cái gì? Nào, uống đi. Tôi uống. Uống. Này, đừng dừng lại. Nào cứ uống tiếp. Uống hết mới tính. Uống, đúng, uống hết đi. Cạn nó đi.
Được tốt lắm. Thêm một ly nữa. Uống. Nào. Thêm nữa. Triệu thiếu, rượu đã uống nhiều thế này rồi. Chuyện anh hứa với chúng tôi về An gia cũng nên thực hiện rồi chứ. Hả? Chuyện gì? Phim được dịch. Chuyện gì vậy Diệu Y? Lồng tiếng tại phim châu Á. Anh đã hứa với tôi rồi. Cô nói chuyện của An gia à? An cái rắm. Tôi nói cho cô biết, lần này chính là Nghị thiếu tự mình gọi điện bảo tôi chơi cô. Anh vô sỉ. Cái gì? Tôi vô sỉ sao? Tiệc đính hôn của ông đây bị tên phế vật đó phá hỏng rồi. Ông đây tự mình đến cửa cầu hôn, bị tên phế vật đó suýt nữa phế cả hai tay. Con đàn bà thối tha. Cô thật sự tưởng mình cao quý lắm sao? Ông đây bây giờ sẽ chơi cô. Cứu tôi với. Phản kháng sao? Cô có kêu rát họng cũng chẳng ai để ý đâu. Lại đây. Anh buông tôi ra. Cứu mạng. Triệu Phi Dương, anh chán sống hả? Tiêu Thần. Tiêu Thần, cứu tôi. Cứu cô. An Diệu Y, tôi nói cho cô biết, hôm nay ai cũng đừng hòng cứu cô. Ngay cả tên phế vật này cũng sống không được mấy ngày nữa đâu. Sắp đi đến nơi rồi mà còn mạnh miệng. Tiêu Thần, mày không phải rất ngang ngược sao? Hôm nay tao sẽ ở ngay trước mặt mày làm con đàn bà thối tha này. Tao xem mày ngang ngược thế nào. Người đâu? Tiêu Thần, anh mau đi đi, đừng quản tôi nữa. Sao có thể? Mày đừng tới đây. Mày lại đây tao xử cô ta. Mày dám động vào tao, bố tao sẽ không tha cho mày đâu. Vô ích thôi. Diệu Y, không sao chứ? Tiêu Thần ca ca. Tiêu Thần ca ca, tôi khó chịu. Diệu Y, sao em lại bất cẩn thế này? Diệu Y, Tiêu Thần ca ca của nhà em lợi hại chứ? Cũng tạm được. Phượng chiến tướng đến. Thiên Phượng chiến tướng. Thiên Phượng chiến tướng đến đây làm gì? Vâng lệnh thần vương. Đến đón An tiểu thư. Thiên Phượng chiến tướng,
Ngài đến đón Diệu Y sao? Đón ta? Thiên Phượng chiến tướng, ngài có nhầm lẫn không? Không nhầm. An tiểu thư, ta đến đón cô, tham dự yến tiệc thần vương. Đây là khẩu dụ của thần vương. Con bé kia còn ngây ra đó làm gì? Mau đi theo chiến tướng. Tôi không đi. Đồ không biết điều. Đây chính là chiến tướng đích thân đến, cho An gia biết bao nhiêu mặt mũi. Hôm nay không đi cũng phải đi. Bà nội, con đã nói rồi, con chỉ nhận một mình Tiêu Thần ca ca. Đây chính là chiến tướng đích thân đến đó. Đây là đãi ngộ thế nào chứ? Ta nói cho người biết, hôm nay không chỉ phải đi, mà còn phải có được sự sủng ái của thần vương. Tiêu Thần ca ca, muội không đi đâu. Không sao đâu Diệu Y, cứ đi theo Thiên Phượng là được. Tiêu Thần ca ca, tin ta. Tính ra người cũng còn biết điều. Bà nội, hôm nay yến tiệc thần vương, nghe nói Chí Tôn thần vương sẽ xuất hiện. Chúng ta phải thể hiện cho tốt mới được. Ngu xuẩn, cứ tự nhiên đúng mực là được. Cần gì phải nịnh nọt như vậy? Bà nội, có ý gì vậy? An gia ta trước tiên được 10 thiệp mời. Phim được dịch thuyết minh. Sau đó con bé Diệu Y này lại được Thiên Phượng chiến tướng đích thân mời đến. Vị Thiên Phượng chiến tướng này chính là phó tướng của thần vương đó. Điều này có nghĩa là gì? Người không hiểu sao? Con hiểu rồi. Chỉ với hai chuyện này, thần vương chắc chắn là đã để mắt đến Diệu Y nhà ta rồi. Người khác cần phải bám víu, chúng ta chỉ cần an tĩnh đợi thần vương là được. Chiến tướng đích thân nghênh đón, Diệu Y trở thành thần hậu chỉ là chuyện sớm muộn thôi. Đúng vậy, An Diệu Y này lại được chiến tướng nghênh đón. An gia này đúng là leo được càng cao rồi. Phải đấy, sau này không thể đắc tội với An gia được. Bà nội, con không cần, thần hậu con cũng không cần, con chỉ cần một mình Tiêu Thần ca ca thôi. Nói linh tinh gì thế nha đâu. Con cứng miệng à? Cái con An Diệu Y này miệng lưỡi cũng cứng thật. Nhưng mà chẳng phải vẫn đến rồi sao? Phải đó, đúng là Bạch Liên Hoa. An Diệu Y, cô đến rồi thì còn nghĩ đến tên phế vật Tiêu Thần đó làm gì? Thần vương chẳng phải tốt hơn sao? So với Tiêu Thần, hắn ta đúng là một trời một vực. An Sa, cái miệng của ngươi vẫn hôi hám như ngày nào. Tiêu Thần, Tiêu Thần ca ca. Tiêu Thần, tên khốn kiếp nhà ngươi, sao ngươi vào được thần vương yến? Ai cho hắn vào? Ta tự vào. Tiêu Thần, tên phế vật nhà ngươi từ đâu mà vào đây? An Ninh đâu? Các ngươi đều là đồ bỏ đi à? Còn không mau đến đuổi người. Thần vương yến, ta muốn đến thì đến, muốn đi thì đi. Ai cản được ta? Cuồng vọng. Tiêu Thần, đây là thần vương yến đấy. Hôm nay người không giải thích rõ ràng thì coi chừng vào thì đứng, mà ra thì nằm. Ta lười nói nhảm với ngươi. An Ninh, đuổi hắn ra ngoài cho ta. Tiêu Nghị, ngươi nói ai là phế vật? Lão già, ngươi vẫn chưa đi đời à? Bộ xương già này của ta vẫn còn cứng lắm. Vậy thì để ta tiễn lão nhân ra một đoạn đường cuối cùng. Tiêu Nghị, ngươi thật là không coi ai ra gì. Ta cảnh cáo ngươi, xem hôm nay là ngày gì. Nếu ngươi còn dám tấn công, ta sẽ bẩm báo Long Nế cho ngươi thân bại danh liệt. Ngươi, lão già này, đợi sau thần vương yến xem ta xử lý ngươi thế nào. Ân nhân, mời các vị an tọa. An tiểu thư, mời tôi. Mời tôi làm gì? Thần vương có lạnh, mời cô đi thay y phục. Thay y phục? Ta không đi. Nha đầu, đến lúc này rồi còn cứng đầu à? Mau đi thay y phục đi. Đúng vậy, cơ hội được thần vương để mắt đang ở ngay trước mắt. An Diệu Y, cô còn do dự gì nữa? Thiên Phượng chiến tướng, trong lòng ta chỉ có một mình Tiêu Thần ca ca. Diệu Y, đi đi. Tiêu Thần ca ca, đi đi, đi đi. Thằng nhãi này cũng làm được chút chuyện ra hồn. Đi đi, nhanh lên.
Được đấy Diệu Y, bộ này nổi bật quá. Mặt ủ mày trao làm gì thế? Hôm nay là ngày vui mà, phải cười lên chứ. Ta chỉ cần Tiêu Thần ca ca, đừng nhắc đến tên xui xẻo đó nữa. Nếu đi theo Tiêu Thần, đúng là bông hoa nhài cắm bãi phân châu. Đúng vậy, cũng không thèm tè một bãi tự soi mình. Muốn cưới Diệu Y, hắn xứng sao? Nhưng mà thằng nhãi này hôm nay lại khá là hào phóng. Không phải, Tiêu Thần đem người phụ nữ của mình dâng tặng cho người khác, khó chịu lắm phải không? Không phản ứng à? Tiêu Thần, con bò có sừng, đừng nói là bị đả kích đến ngu người rồi à? Tiêu Thần, hay là anh vẫn cứ quay lại với tôi đi. Huỳnh My bị ma ám rồi à? Còn tới nữa, tôi nghiêm túc đấy. Được lắm Mộc Huỳnh My, cô là vị hôn thê của tôi, bây giờ lại cùng với tên phế vật này cùng nhau làm nhục tôi sao? Tiêu Nghị, tôi đã nói với anh rồi, tôi liên hôn với Tiêu gia, lại không nói là liên hôn với ai của Tiêu gia. Tôi muốn liên hôn với ai thì liên hôn, bà đây muốn làm gì thì làm. Còn anh, một kẻ ghê tởm hạ lưu như vậy, lại còn muốn cưới tôi? Nằm mơ đi. Cô hồ đồ, con là tiểu thư khuê các của Mộc gia đế đô, sao có thể ở cùng Tiêu Thần? Hắn chỉ là một tên tội phạm vừa ra tù. Ngay cả Ngọc tướng quân và Diệu Y cũng không cần đến tên phế vật này. Đúng vậy, Mộc tiểu thư, Tiêu Thần hắn không xứng, vẫn là Nghị thiếu gia với cô. Hai người môn đăng hộ đối, liên quan gì đến mày? Cút đi. Tiêu Thần, An gia đã sỉ nhục anh đến mức đó, anh còn muốn cố chấp nữa sao? Tiêu Thần, người phụ nữ của anh đã mặc áo cưới của người khác rồi, anh còn chưa hết hy vọng sao? Tôi có gì không tốt? An Diệu Y, chỉ cần cô nhường Tiêu Thần cho tôi, cô muốn gì tôi đều có thể cho cô. Cô muốn gì? Tiền tài, quyền thế, hay là địa vị đệ nhất thế gia ở Vân Thành? Tùy cô chọn. Không tồi, Tiêu Thần, nếu An gia không ưa cậu rồi, chỉ cần cậu gật đầu, cậu lập tức sẽ trở thành hiền tế của Mộc gia tôi. Chuyện này, Mộc lão gia tử, ông nói sai rồi. Tiêu Thần hắn chỉ là một tên phế vật trắng tay, hắn làm sao xứng với Mộc tiểu thư chứ? Được lắm Mộc Khinh My, tôi mới là vị hôn phu của cô, còn lão già này nữa. Các người đều đùa dẫn tôi phải không? Được, các người cứ đợi đấy. Mộc lão, Tiêu Thần bất quá chỉ là tên phế vật bị tôi từ hôn thôi. Khinh My bị hắn mê hoặc rồi, ông không thể không nhìn rõ được. Kẻ này tính cách nhu nhược, bùn nhão không trát được tường. Mộc Khinh My mà gả cho hắn, nhất định sẽ bị hủy hoại cả đời. Cậu Tiêu bản tính lương thiện, lần trước lại cứu ta, ta thấy chính là hiền tế tốt của Mộc gia ta. Ngài là cảm tạ hắn cái ân cứu mạng ngài. Thằng nhãi này cũng may mắn, cháu ngáp phải ruồi, cho chút tiền là được rồi, cần gì phải thế? Ngọc tướng quân à, ta thấy Tiêu Thần chính là lương nhân của Khinh My, ngươi không cần nói nhiều. Tiêu Thần, ta nghiêm trọng cảnh cáo ngươi, ta không biết ngươi cho Khinh My và Mộc lão uống bộ mê thuốc lú gì, nhưng hôn sự của hai người không thể nào. Không thể nào. Đúng, chính là không thể nào. Tiêu Thần ngươi không chỉ không xứng với ta, Ngọc Kiều Long, cũng không xứng với Mộc Khinh My. Mộc Khinh My là đại tiểu thư của Mộc gia đế đô, ngươi là cái thứ gì? Có kẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Tiêu Thần, cho dù Khinh My không gả cho Tiêu Nghị, cũng có đầy công tử thế gia quỳ lại. Còn ngươi, một kẻ bị Tiêu gia vứt bỏ, tù nhân cải tạo vừa ra tù, giữ được mạng đã là may rồi. May mắn cứu được Mộc lão, chắc là ngươi chỉ muốn tiền thôi. Tiền sao? Còn giả vờ, người đâu? Ở đây
10 tỷ. Rời khỏi ta và Khinh Mi, đừng như miếng keo dính chuột, âm hồn bất tán. Tiền sao? Ta không cần. Thằng nhãi, Ngọc tướng quân cho ngươi tiền là coi trọng ngươi. Ngươi đừng có không biết điều. Đúng vậy, nếu là ta, sớm đã cầm tiền này đi chơi cho sướng rồi. Không biết lượng sức. Ngọc Kiều Long, ngươi không chỉ có mắt như mù, mà còn không có não. Người bà hòa trích chòe, phóng đãng phù phiếm, vô phương cứu dược. Thật là phân chuột trong yến tiệc thần vương. Thần vương yến. Sau này, ta sẽ dốc toàn lực theo đuổi thần vương. Sẽ có một ngày, ta sẽ bên cạnh thần vương. Còn ngươi, chỉ có thể, cũng chỉ sẽ là một con chuột cống đáng thương. Thần vương, thú vị. Lát nữa, sẽ càng thú vị hơn. Không nói nhiều, Long Long, ngươi cũng đừng đả kích Tiêu Thần nữa. Tiêu Thần, nữ nhân của ngươi đã mặc áo cưới của người khác rồi. Còn ta, chỉ cần ngươi ở bên ta, trung thành với ta cả đời. Mộc Khinh Mi ta chỉ yêu một mình ngươi, chỉ vì một mình ngươi mà trang điểm. Không phải như vậy. Tiêu Thần ca ca, ta đều nghe lời huynh, mặc áo cưới cũng là nghe lời huynh. Diệu Y, ta biết. Khinh Mi tiểu thư, xin lỗi, ta từ chối. Ta không phục. Luận ra thế dung mạo, ta điểm nào không bằng nàng. An gia đối với ngươi như vậy, ngươi còn chấp mê bất ngộ sao? Khinh Mi tiểu thư, giống như ta đã nói với ngươi trước đó, duyên phận đến, tự nhiên cũng sẽ tan. Tiêu Thần ca ca, ngươi đừng có áp lực. Ta thích ngươi, ta luyến tiếc ngươi, nhưng ngươi không phải vật sở hữu của ta. Ta không thể ích kỷ chiếm hữu ngươi như vậy. Nếu ngươi rời xa ta, ta cũng chúc phúc cho ngươi. Khinh Mi tiểu thư, không cần nói nữa. Ta rốt cuộc đã biết tại sao hắn vẫn luôn không chịu từ bỏ. Trước đó, những lời ta nói đều là nói đùa. Xin lỗi. Diệu Y, hôm nay ta sẽ cho nàng buổi đính hôn long trọng nhất. Tiệc đính hôn long trọng gì chứ? Ngươi chỉ là một tên vừa ra tù, nghèo rớt mồng tơi, tên phế vật. Ngươi cũng xứng sao? Thiên Phượng chiến tướng đến. Các người đang cãi nhau cái gì? Cái gì không xứng? Thiên Phượng chiến tướng. Không có gì. Không có việc gì là tốt rồi. Tiếp theo, bắt đầu chuyện chính. Mọi người đều biết hôm nay là thần vương yến. Nhân vật chính của bữa tiệc không phải ta, mà là một vị khác. 3 năm trước, quyết chiến Đông Doanh, một trận tiêu diệt triệu quân địch, thu phục Đông Doanh, thành phủ Tăng Hải ngoại tỉnh. Chí tôn thần vương, bây giờ xin mời Chí tôn thần vương. Này, Tiêu Thần ca ca, đây chính là thần vương yến. Tiêu Thần, người có phải điên rồi không? Thần vương xử địch, thu phục phù Tăng, không thể so với đám côn đồ của lão bát. Người đắc tội thì cứ đắc tội. Ngươi nếu còn làm loạn, ta cũng không bảo vệ được ngươi. Hơn nữa, thần vương là thần tượng của ta. Ta không cho phép loại người cặn bã như ngươi phá hoại yến tiệc của ngài ấy. Tiêu Thần, ngươi ngồi xuống trước đi. Có chuyện gì, đợi thần vương yến kết thúc rồi hãy nói. Diệu Y, ta đã nói, ta sẽ cho ngươi một buổi tiệc đính hôn long trọng nhất. Tin ta đi. Ngươi đi ngăn hắn lại đi. Ngăn ta làm gì? Long Long, tin tưởng tôi, đừng lên đó. Ý gì vậy? Thằng nhóc này là ai vậy? Nói là thần vương xuất hiện, sao lại là thằng nhóc Tiêu Thần kia? Xong đời rồi. Đều tại tên khốn Tiêu Thần này. Ta đã nói rồi, không đoạn tuyệt quan hệ với hắn triệt để. An gia chúng ta sớm muộn gì cũng bị hủy trong tay hắn. Thằng nhóc này nói cho Diệu Y tiệc đính hôn lớn nhất, không lẽ là ăn cái thần vương yến sao? Thần vương xác định triệu người, hắn có mấy cái đầu đủ cho ngài ấy chém hả? Hôm nay là yến tiệc của thần vương, đối với ta mà nói là một ngày vô cùng trọng đại. Ta muốn cho vị hôn thê của ta, An Diệu Y. Tiêu Thần, ngươi cút xuống cho ta. Đây là yến tiệc của thần vương, không phải nơi ngươi có thể đến. Ngươi còn không xuống, cơn thịnh nộ của thần vương ngươi không thể gánh vác nổi đâu. Thiên Phượng, ngươi giở trò gì vậy?
Sao lại dám tự ý đem thần vương yến cho kẻ khác mượn? Đây chính là trọng tội. Chốc nữa ta sẽ bẩm báo tất cả với thần vương. Ngươi có nghe thấy không, tiểu tử, mau cút xuống. Tiêu gia, Mộc gia đều không bảo vệ được ngươi đâu. Mau cút xuống đi. Không được, Phim được dịch ta phải lôi tên tiểu tử này xuống. Phim châu Á. Đúng là chán sống mà. Thần vương nói không chừng đã thấy hết mọi chuyện rồi. Không được, không thể đợi thần vương ra mặt. Đến lúc đó thì mọi chuyện đã muộn rồi. Long Long, ngươi hãy tin ta, chúng ta là bạn thân mà. Ngươi bây giờ đi lên lại không hay đâu. Tại sao? Bởi vì kẻ mà các ngươi đang nói tới, tên tội phạm Tiêu Thần đó, mới chính là nhân vật chính hôm nay. Anh hùng của cô, cái thế vương giả Chí Tôn Thần Vương. Chiến tướng Thiên Phượng, tham kiến thần vương. Khinh Mi, cô đã biết từ trước rồi đúng không? Cứ nhìn ta làm trò cười. Không phải vậy. Khó trách cô đối với Tiêu Nghị chẳng coi ra gì, ngược lại cướp hôn với An Diệu Y để gả cho hắn. Tiêu Thần, ta biết ngươi không cam lòng, nhưng hiện thực chính là tàn khốc như vậy. Vậy sao? Ta không mong ngươi như thần tượng của ta, Chí Tôn Thần Vương, sử triệu tên địch, đại anh hùng như vậy. Tiếc thay, ngươi bây giờ chỉ là một tên tội phạm mới ra tù. Rồng không ở cùng rắn. Hôn sự này tự hôn là cái chắc. Nực cười, thật nực cười. Tiêu Thần, thần vương, thì ra chàng nói đúng. Ta thật sự là có mắt như mù. Rõ ràng thích chàng như vậy, lại luôn đả kích chàng, bôi nhọ chàng, nói chàng là đồ xấu xa, thậm chí tự tay hủy hôn ước với chàng. Khinh Mi, thì ra ta vẫn luôn là một trò cười. Ta thật hối hận. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Tiêu Thần, sao có thể là thần vương được? Hắn chẳng qua chỉ là một tên phế vật bị ta đánh bại mà thôi. Lên đây nào, Diệu Y, còn không mau đi. Tiêu Thần ca ca, không ngờ tới, người thật sự là thần vương, là ta. Thì ra hắn thật sự là thần vương cao cao tại thượng. Ta chỉ là một tên hề. Tiêu Thần, Tiêu Thần thật sự là thần vương. An gia chúng ta đã làm gì với hắn? Thần vương tận tâm tận lực giúp đỡ An gia chúng ta, An gia lại sỉ nhục hắn, chia rẽ hắn và Diệu Y. An gia trên dưới trừ Diệu Y, chúng ta đều là kẻ ngu, đồ mù quáng. Ngươi nói đúng, trong An gia trên dưới cũng chỉ có An Diệu Y là không mù quáng. Nực cười là các ngươi ngồi trên ngai vàng Chí Tôn Thần Vương mà không cần, lại đi nịnh bợ cái gì Trương gia Triệu thiếu. Thật sự nực cười đến cực điểm. Tiêu rồi, ta lại đắc tội với thần vương. Vậy ta sẽ ngủ không có chỗ chôn sao? Không đúng. Nghị thiếu là Tiêu Gia Long thái tử, Trọng Đồng thánh giả. Nghị thiếu cứu ta. Không thể nào, ta không tin. Tiêu Thần hắn dựa vào cái gì? Rõ ràng Tiêu Nghị ta mới là khí vận Sở Châu nhất đại thiên kiêu. Tiêu Nghị, ngươi còn muốn cáo mượn oai hùng, lợi dụng thần vương, chút trò vặt của ngươi trong mắt thần vương chỉ là trò cười. Không, ngươi câm miệng cho ta. Cái gì mà chiến tướng Chí Tôn Thần Vương? Ta không tin. Ta không tin ngươi là thần vương. Rõ ràng Tiêu Nghị ta thiên sinh trọng đồng, sinh ra đã có thiên địa dị tượng, 3 tuổi bắt đầu tu luyện, còn đoạt được chí tôn cốt của tên phế vật ngươi dưới sự ủng hộ của gia tộc. 14 tuổi đột phá chân huyết cảnh, khai bát động thiên. Mà ngươi cũng chỉ là một tên bị ta đoạt mất chí tôn cốt. Dựa vào cái gì ngươi là thần vương? Ta không phục, ta không tin. Trường vực nhục thân thật mạnh. Nghị thiếu,
Nghị thiếu đây là đột phá cảnh giới rồi. Đây là Cửu Động Thiên. Tiêu Nghị lâm trận đột phá, khai Cửu Động Thiên, bước vào du thần cảnh. E là không ai có thể chế ngự. Chí Tôn Thần Vương, đậu xanh. Huynh trưởng tốt của ta, hôm nay nếu không phải người tạo áp lực cho ta thật sự không thể đột phá du thần cảnh. Ngươi nói ta có phải nên cảm ơn ngươi không? Thấy chưa? Đây chính là thần thông chí tôn cốt của ngươi. Hôm nay ta sẽ dùng nó để tiến ngươi xuống địa ngục. Thần Vương Yến phải không? Hôm nay ta sẽ thí thân sát vương, dùng máu của ngươi để chiêu cáo thiên hạ. Tiêu Nghị ta mới là đương thế chân thần, tuyệt thế vương giả. Ngươi còn chưa xứng giao thủ với thần vương. Hôm nay ta sẽ thay thần vương xử tử tên xúc sinh tàn hại huynh trưởng này. Thiên Phượng chiến tướng là ngũ tinh chiến tướng, thực lực cường đại, thậm chí còn hơn ta một bậc. Vậy mà bị Tiêu Nghị một chiêu đánh bại. Thần vương thuộc hạ vô năng. Hắn lâm trận đột phá, bước vào du thần cảnh. Ngươi không phải đối thủ của hắn, không cần tự trách. Đây chính là uy lực của du thần cảnh sao? Tiếp theo đến lượt ngươi, huynh trưởng tốt của ta. Khi còn nhỏ, ta đã đoạt chí tôn cốt của huynh. Bây giờ, hãy ngủm dưới chí tôn cốt của huynh đi. Mấy hôm trước, tứ đại chí tôn cũng từng nói thế. Sau đó, bọn họ đều đi đời cả, bớt nói nhảm. Thượng thương chi thủ, cầu dịch vạn thế. Trọng đồng vốn là con đường vô địch, cần gì mượn cốt người khác. Ta hận lắm. Ngươi vẫn chưa hiểu sao? Ngươi tưởng đoạt được chí tôn cốt của ta chính là thiên sinh chí tôn rồi sao? Ta nói cho ngươi biết, chính thiên sinh chí tôn tạo nên chí tôn cốt. Không phải có chí tôn cốt mới gọi là thiên sinh chí tôn. Tiêu Thần ca ca, huynh không sao chứ? Không sao. Thiên Phượng, ngươi đi chữa thương trước đi. Ơn Mạnh. Diệu Y, muội có đồng ý gả cho ta không? Ta nguyện ý dùng cả đời để bảo vệ muội. Ta đồng ý. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng tại phim châu Á. Tốt lắm. Thần Vương Yến,